Tàu đã chở các cái vật liệu để làm cầu về. Công việc tiếp theo. Ta lại lái chiếc xe cầu để làm nhiệm vụ tiếp theo. Công việc lần này của xe cầu là gì đấy? Em nhớ em đăng ký kênh, ấn like cho video để xem video tiếp theo từ kênh KGV. Công việc tiếp theo chúng ta dựng các cái cột để làm cái cầu qua cái đoạn sâu này. Chúng ta quay lại cái chỗ cái con tàu. Rồi, ta chọn cái chỗ đỗ thuận lợi thì ta dựng các cái cột lên.